Cô một mắt, cô hai mắt và cô ba mắt. Ngày xưa có một bà có ba cô con gái. Con lớn tên là một mắt vì cô chỉ có được một mắt ở giữa trán. Con thứ hai tên là hai mắt vì cô có hai mắt như mọi người khác. Cô út tên là ba mắt vì cô có ba mắt, mắt thứ ba cũng ở giữa trán. Cô hai mắt trông giống y như những người khác thường, nên mẹ, chị và em không chịu được. Họ bảo cô, có hai mắt thì cũng chẳng hơn gì người thường, không phải là họ hàng nhà ta. Họ thấy mặt cô đâu là xua đấy, quẳng cho cô quần áo xấu xí, chỉ cho cô thức ăn thừa, tìm đủ cách làm cô đau được khổ. Có lần, cô hai mắt ra đồng chăn dê, đói lắm vì chị và em cho ăn quá ít. Cô liền ngồi xuống bờ ruộng, khóc lóc thảm thiết, nước mắt tuôn ra như hai dòng suối nhỏ. Đang than vãn, cô ngẩng lên, thấy một bà đứng bên mình hỏi, hai mắt, sao con lại khóc? Hai mắt trả lời, con không khóc sao được, chỉ vì con có hai mắt như người thường. Mẹ, chị và em không chịu được, xua con từ xó này sang xó khác, quăng cho con quần áo cũ, chỉ cho con ăn cơm thừa, canh cặn. Hôm nay ở nhà cho con ăn ít quá, con đói lắm. Bà lão bảo, hai mắt, con hãy lau mặt đi, bà sẽ bảo con cái này để con không bị đói nữa. Con cứ việc bảo con dê cái của con, này dê con, hãy be lên, thức ăn, hãy hỡi bàn xinh, hãy bày. Thì lập tức trước mặt con sẽ hiện ra một chiếc bàn xinh xắn. Ở trên bày các thức ăn ngon lành. Con tha hồ ăn. Sau khi con ăn no rồi, không cần đến bàn nữa, thì con chỉ việc nói, này dê con, hãy be be, chiếc bàn xinh, hãy biến đi, biến này. Thì bà lập tức sẽ biến mất. Sau đó bà lão đi, hai mắt nghĩ bụng, mình phải thử ngay xem lời bà dặn có đúng không vì mình đói quá. Cô nói, này dê con, hãy be lên, thức ăn, này hỡi bàn xinh, hãy bày. Chưa nói dứt thì có một chiếc bàn sắn phủ chiếc khăn nhỏ trắng tinh hiện ra. Trên bàn có đĩa, dao, dĩa, thìa bạc, đầy các thức ăn ngon tuyệt còn nóng, hơi lên nghi ngút như vừa bưng ở bếp lên. Hai mắt ăn uống ngon lành. Nói nay rồi, cô lại nói như lời bà lão dặn, này dê con, hãy be be, chiếc bàn xinh, hãy biến đi, biến này. Lập tức chiếc bàn xinh xắn và các thứ ở trên đều biến mất. Hai mắt nghĩ bụng, làm nội trợ kiểu ấy vui thật. Cô hả hê vui thích lắm. Buổi tối, cô chân dê về nhà, thấy có chiếc bát sành đựng thức ăn mà chị và em mất đều phần cho, nhưng cô không đụng đến. Ngày hôm sau, cô lại dắt dê đi, để nguyên mấy mẩu bánh phần cô. Lần đầu và lần thứ hai, chị và em không để ý, nhưng cứ thế nên họ cũng không biết và nói, còn hai mắt có điều gì khả nghi, không lần nào nó đụng đến thức ăn, thế mà mọi khi để cho nó cái gì là nó chen hết sạch cơ mà, phải tìm cho ra đầu đuôi việc này mới được. Để dò cho sự thật, họ bắt hai mắt phải cho họ đi cùng ra đồng cỏ chăn dê. Họ để ý tìm xem có gì xảy ra và có ai mang đồ ăn, thức uống lại cho cô không. Khi hai mắt ra đi, một mắt đến bảo, để tao đi ra đồng với, xem mày chăn dê có tốt không, mày có chịu đưa dê đi ăn ở nơi có tốt không. Nhưng hai mắt đã biết được ý định của một mắt. Cô chăn dê đến đồng cỏ rậm và bảo, chị một mắt ạ, chị lại đây, chị em mình ngồi xuống rồi em hát cho chị nghe. Một mắt ngồi xuống, mệt quá vì chưa quen đường và vì trời nắng chang chang. Còn hai mắt cứ hát mãi, một mắt ơi chị còn thức không, một mắt ơi chị ngủ đấy à. Một mắt nhắm mắt độc của mình mà ngủ. Lúc hai mắt thấy một mắt đã ngủ say, việc không thể lộ nữa, cô mới bảo, này dê con, hãy be lên, thức ăn này, hỡi bàn xinh, hãy bày. Cô ngồi vào chiếc bàn xinh xắn,
ăn uống xong no nê rồi lại nói: Này dê con, hãy be be, chiếc bán sinh, hãy biến đi, biến này. Tất cả mọi thứ đều biến ngay. Hai mắt liền đánh thức một mắt dậy và bảo: Chị một mắt à, chị định đi chăn dê mà lại ngủ à? Trong khi đó, dê nó có thể chạy đi khắp thiên hạ mất. Thôi, ta về nhà, chị ơi. Hai người về nhà, hai mắt để nguyên không đụng đến thức ăn. Một mắt không cho mẹ biết được tại sao em không chịu ăn. Nói xin lỗi mẹ, con ra đồng ngủ quên đi mất. Hôm sau, mẹ bảo ba mắt: Lần này mày phải đi cùng để xem con hai mắt ra ngoài đó ăn gì không, có ai mang gì đến cho nó ăn uống không, vì nhất định là nó phải ăn uống lén lút. Ba mắt đến bảo hai mắt: Em muốn đi với chị để xem chị chăn dê có tốt không, chị có đưa dê đi ăn nơi có tốt không. Nhưng hai mắt đoán được ý định của ba mắt, nên cô chăn dê tới đồng cỏ rậm rồi bảo: Em ba mắt à, ta ngồi đây, chị sẽ hát cho em nghe. Đường xa trời nắng, nên người mệt nhoài, ba mắt ngồi xuống, hai mắt lại bắt đầu hát bài hôm trước. Ba mắt ơi, thức đấy ư, nhưng đáng lẽ phải hát ba mắt ơi, ngủ đấy à, thì cô lại đáng chị hát hai mắt ơi, ngủ đấy à. Rồi cứ hát mãi, ba mắt ơi, thức đấy à, hai mắt ơi, ngủ đấy à. Hai con mắt của ba mắt nhắm lại, còn con mắt thứ ba không bị phép của câu thần chú nên không ngủ. Thật ra thì ba mắt nhắm cả mắt thứ ba, nhưng nó nhằm giả vờ làm như ngủ. Nó nhấp nháy để có thể nhìn rõ được hết mọi việc. Hai mắt tưởng là ba mắt đã ngủ say rồi, liền niệm thần chú: Này dê con, hãy bay lên, thức ăn này, hỡi bản sinh, hãy bày. Cô ăn uống no nê, rồi bảo chiếc bàn nhỏ biến đi. Chạy dễ con, hãy be be, chiếc bàn sinh, hãy biến đi này. Ba mắt trông thấy hết, hai mắt đến chỗ nó đánh thức dậy bảo: Úi chà, ba mắt, em ngủ đấy à? Thế mà cũng đòi đi chăn dê. Thôi, ta về đi. Về đến nhà, hai mắt lại không ăn. Ba mắt liền mách mẹ: Giờ thì con biết tại sao cái con làm bộ ấy nó không ăn rồi. Nó ở ngoài đồng. Nó nói: Này dê con, hãy be lên, thức ăn này, hỡi bản sinh, hãy bày. Thì có một chiếc bàn nhỏ đầy thức ăn, thức uống tuyệt ngon, ngon hơn cửa nhà ta nhiều, hiện ra. Nó ăn uống no nê, rồi nó bảo: Này dê con, hãy be be, chiếc bản sinh, hãy biến đi, biến này. Thì mọi thứ đều biến đi mất. Con trông thấy tất cả rõ mồn một. Hai mắt nó niệm thần chú cho con ngủ, nhưng may mà con còn con mắt trên trán vẫn thức. Người mẹ đố kỵ liền kêu lên: À, mày lại đòi hơn chúng tao à, phải cho mày chừa cái thói ấy đi. Mụ lấy dao mổ lợn, đâm trúng tim dê, dê khuỵu xuống, chết. Hai mắt thấy vậy, buồn bã đi ra, ngồi xuống bờ ruộng, khóc lóc thảm thiết. Bà lão bỗng xuất hiện ra bên cô và bảo: Hai mắt, làm sao con khóc? Cô đáp: Con không khóc sao được, mẹ con đã đâm mất con dê mà hàng ngày khi con niệm câu thần chú của bà, nó dọn thức ăn thật ngon cho con ra bàn. Giờ thì con lại phải chịu đói khát, khổ sở rồi. Bà lão bảo: Hai mắt ạ, để bà bày cho con một kế hay. Con hãy xin chị và em lấy bộ lông của con dê đã bị giết, con đem chôn ở trước cửa, rồi sẽ gặp may. Nói xong, bà lão biến mất. Hai mắt về nhà bảo chị và em: Chị và em yêu dấu ơi, dê ấy của tôi, cho tôi xin chút đỉnh của nó với. Tôi chẳng dám xin gì ngon lành đâu, chỉ xin bộ lông mà thôi. Hai đứa cười ồ lên bảo: Nếu chỉ xin có thế thì cứ việc mà lấy đi. Hai mắt lấy bộ lông, đến tối theo lời bà lão dặn, lặng lẽ đem chôn trước cửa nhà. Sáng hôm như sau,
Cả nhà cùng dậy ra cửa thì thấy có một cây kỳ lạ, đẹp lộng lẫy, quả vàng xen giữa lá bạc, trần gian không có gì đẹp bằng. Không ai biết tại sao, qua một đêm, cây ở đâu mọc ra. Chỉ có hai mắt biết rõ là cây ở bộ lông dê mọc, vì nó mọc đúng ở nơi chôn bộ lông. Mẹ liền bảo một mắt: "Con ơi, con trèo lên hái quả xuống." Một mắt trèo lên, nhưng cứ định hái quả táo vàng thì cành lại tuột khỏi tay, mà lần nào cũng vậy, khiến cho nó không hái được quả nào. Mẹ liền bảo ba mắt: "Ba mắt, con hãy trèo lên, con có ba mắt, ắt là nhìn rõ hơn một mắt." Một mắt tụt xuống, ba mắt trèo lên, nhưng ba mắt cũng chẳng tài gì hơn. Với mãi mà vẫn cứ bị hụt, táo vàng vẫn cứ thụt lại. Sau bà mẹ sốt ruột, đích thân trèo lên cây, nhưng định hái quả thì lại chỉ nắm không khí, chẳng hơn gì một mắt và ba mắt. Hai mắt liền bảo: "Để tôi lên xem sao, có thể là được." Chị và em gái nói: "Đồ hai mắt thì làm được trò trống gì?" Nhưng khi hai mắt trèo lên, táo vàng không thụt lại mà tự ý rơi vào tay cô. Cô hái được hết quả nọ, quả kia, mang xuống đầy một tạp dề. Bà mẹ giật lấy. Đáng lẽ mụ, một mắt và ba mắt phải đối đãi tử tế hơn với cô hai mắt đáng thương, thì họ lại đố kỵ thêm, vì chỉ có mình cô hái được quả vàng. Họ đối với cô càng thêm cay nghiệt. Một hôm, họ đang đứng bên cây thì có một hiệp sĩ trẻ tuổi đi tới. Cô chị và cô em gọi: "Hai mắt ơi, nhanh lên, trèo xuống đi, kẻo chúng tao ngượng cả mặt vì mày." Rồi hai người vội vớ một chiếc thùng rỗng để ngay gốc cây, úp lên cô hai mắt đáng thương. Chúng lại nhét tất cả táo vàng mà cô hái được vào trong đó. Hiệp sĩ đến nơi, chàng ngừng lại ngắm cây táo vàng lộng lẫy, bảo cô chị và cô em: "Cây đẹp này của ai? Cho ta một cành, thì muốn xin gì ta cũng cho." Một mắt và ba mắt vội đáp là cây của chúng. Chúng sẵn sàng bẻ cho chàng một cành. Hai chị em ra sức bẻ, nhưng lần nào cành và quả cũng thụt lại. Chàng hiệp sĩ liền bảo: "Quái lạ, sao cây của các cô mà các cô không hái được?" Chúng vẫn khăng khăng nói là cây của chúng. Trong khi ấy, hai mắt ở dưới thùng để mấy quả táo vàng đang đến chân hiệp sĩ, vì nàng bực tức là sao một mắt và ba mắt lại không chịu nói thật. Hiệp sĩ thấy táo, ngạc nhiên hỏi táo ở đâu. Một mắt và ba mắt đáp là chúng còn một người chị em, không dám để cho ra mắt, vì cô ta chỉ có hai mắt như những người khác. Nhưng hiệp sĩ đòi xem mặt cô và gọi: "Cô hai mắt đâu? Lại đây nào." Cô hai mắt bình tĩnh chui ra dưới thùng. Hiệp sĩ ngạc nhiên về sắc đẹp của cô, hỏi: "Chắc cô hai mắt bẻ được cho tôi một cành chứ?" Hai mắt đáp: "Thưa vâng, hẳn là làm được, vì cây là của tôi." Cô trèo lên cây, nhẹ nhàng bẻ một cành có lá bạc, quả vàng, đưa cho hiệp sĩ. Hiệp sĩ liền bảo: "Cô hai mắt ơi, tôi trả công cô thế nào đây?" Hai mắt đáp: "Từ sáng tinh mơ đến tối mịt, em chịu đói khát, cơ cực buồn lo. Nếu chàng chịu mang em đi để cứu em thì em thật là sung sướng." Hiệp sĩ liền đỡ hai mắt lên ngựa, mang về lâu đài cha. Tới nơi, chàng cho cô mặc quần áo đẹp đẽ, tha hồ ăn uống. Chàng yêu cô và lấy cô làm vợ. Lễ cưới rất vui vẻ. Nhưng sáng hôm sau, cây thần bỗng biến đi mất. Hy vọng của hai chị em cũng tiêu tan. Khi hai mắt từ trong phòng nhỏ nhìn ra, cô mừng rỡ, thay cây đã theo cô và hiện lên. Cô hai mắt
hưởng hạnh phúc lâu dài. Một hôm, có hai người đàn bà nghèo khổ tới lâu đài cô xin ăn. Cô hai mắt nhận ra là chị và em mình. Một mắt và ba mắt bị sa sút, nghèo túng, phải đi tha phương cầu thực. Cô hai mắt niềm nở chào hai người, đối đãi tốt với họ, chăm sóc họ khiến họ hối hận vì đã từng đối xử độc ác với cô.